mấy trăm ngàn kia nữa. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Chưa có bỏ phô mai vô. Là bọn mèo làm sao dám mơ chuyện tơ mai sau. Tôi sợ ngang trái làm mong về chúa xót thương đau. Anh đi đâu? Rồi một hôm tôi quyết đi thật xa. Tôi cố quên người ta như bóng trong xa mơ. Ok, từ đầu tới nhà làm cái gì? 1, 2, 3, dính rồi. Quấy rồi. Đèn lên cái cây vô đó. Ok, bây giờ nhảy tầm vô. Đúng rồi, thứ ba đó chính là bụt. Ghi người vào trong vào, đi vô. Sau rồi. Rồi ghi người ra ngoài. Ok, nhớ thôi, được rồi, đi mấy em.
quay cá rồi đòi ăn hết. Đây, giới thiệu với mọi người đây là rượu cần. Nhưng mà đây là cần bằng nước chứ không phải là cần ngày xưa là cần cái khe rồi uống nước rồi. Cần đây, cần nhựa. Ôi, hơi buồn nhỉ. Buồn có thể không uống. Tôi uống bao nhiêu ly? Tác nghiệp. Úi giời.